chào mọi người đến với kênh YouTube Nhi ở đây. Hôm nay là ngày thứ 3 Nhi ở Ipoh. Tối hôm qua thì ngủ được mọi người ạ. Tại vì ngày đầu tiên khi mà Nhi tới Ipoh là đêm đấy là dương cho nên không ngủ được. Cho nên ngày hôm nay mặt mày tươi tắn hẳn ra. Nhi rất hào hứng cho ngày hôm nay luôn. Tại vì lịch trình của ngày hôm nay chỉ toàn là những cái điểm tham quan và những cái quán ăn, những cái nhà hàng mà Nhi cực kỳ kỳ vọng thôi. Đầu tiên á, thì chúng ta sẽ tới thăm một cái ngôi chùa. Đừng nghe ngôi chùa mà tưởng là nhàm chán nhà, không đâu. Ngôi chùa này rất là đặc biệt. Tại vì cái ngôi chùa này nằm ở trong hang á mọi người. Mọi người không nghe nhầm đâu, ngôi chùa này nằm ở trong hang luôn á. Và thêm một điều đặc biệt nữa là ở phía sau ngôi chùa này á, thì có một cái khu vườn nó rất là rộng, rất là bự. Nó gần giống như một cái công viên luôn á. Cái công viên đấy nó thể hiện được hết cái vẻ đẹp rất là xinh, rất là dễ thương, rất là nhẹ nhàng và thanh bình ở Ipoh luôn. Cho nên là mọi người nhớ cùng Nhi đi khám phá ngôi chùa này đến cuối video nha. Sau đó mình sẽ khám phá một cái Mirror Lake, tức là hồ gương. Nghe tên hồ gương thì chắc mọi người cũng đoán được ít nhiều, nhưng mà đừng tưởng tượng quá nhiều. Tại vì Nhi nghĩ là nó sẽ không giống như tưởng tượng của mọi người đâu. Sau đó thì mình sẽ ăn trưa tại một cái quán ăn, một cái nhà hàng đi. Ở một cái nhà hàng cơ, một cái nhà hàng rất là được lòng người dân ở đây. Một cái nhà hàng theo kiểu địa Trung Hải. Nhưng mà điều đặc biệt cái gia vị thêm thắt ở trong đấy á, là gia vị từ châu Á. Đặc biệt là gia vị địa phương từ Ipoh và Malaysia. Đấy, ok, mình sẽ bắt đầu lịch trình của ngày hôm nay thôi. Cái ngôi chùa này xinh lắm mọi người ạ. Nè, Nhi đang ở ngoài cổng của ngôi chùa đấy. Nhi sẽ quay cho mọi người cái khung cảnh từ cổng nhìn vào, chỉ mới ngang cổng thôi nha. Đây. Wow, bự. Ở Ipoh thì được thiên nhiên ban tặng rất là nhiều núi đá vôi ấy mọi người. Đấy, thì mọi người có thấy cái chữ Kheloktong nhỏ nhỏ đấy không? Đấy, cái ngôi chùa nằm trong cái núi đá vôi bự tráng này. Và khi mà mình đi ra đằng sau nữa thì nó sẽ mở ra một cái khung cảnh rất là xinh luôn. Có hồ nước nè, có rừng nè, có cây cối khỉ đồ này kia đó. Chút nữa thì Nhi sẽ dẫn mọi người ra ngoài kia để xem. Đây là toàn cảnh từ phía ngoài cổng của chùa. Từ ngoài cổng mà mình nhìn nó đã rất là xinh rồi. Khi mình đi gần tới mình mới thấy là nó thật sự rất là bự. Wow, bự lắm luôn á. Mọi người có nghe tiếng chim không? Mọi người nghe tiếng chim không? Rất là nhiều chim ở trên kia này. Rất là nhiều chim cứ bay qua bay về xong rồi kêu là tùm luôn. Mọi người nghe tiếng chim không? Kêu rất là xôn xạ, rất là rôm rả. Ở đây á, thì không có giá vé vào cổng ấy. Đây nè, cái tên của ngôi chùa này là Kheloktong. Nhưng không biết có đọc đúng không. Đây này mọi người. Đấy, Ipoh thì là một thành phố, là một thủ phủ của Perak. Perak là một cái bang ở Malaysia, nằm ở phía bắc Malaysia. Đây là cái lối vào. Có hai lối, mình có thể đi lối này hoặc là lối bên kia, nhưng mà Nhi sẽ chọn đi cái lối ở bên kia. Ở bên kia có một cái bảng thông tin. Wow, ở trên kia rất là xinh luôn á. Mọi người có thấy cái phiến đá đấy không? Tự nhiên cái phiến đá rất là cao, cái tự nhiên có một cái lỗ ở đấy. Mọi người thấy dòng chữ Kheloktong đó không? Đấy, ok, bây giờ mình sẽ vào trong thôi. Hôm qua buổi tối ở Ipoh thì trời mưa. Trời mưa rất là lớn luôn. Mưa mà sấm chớp đùng đùng luôn á. Cho nên là ngày hôm nay có vẻ tiết trời nó kiểu nhẹ nhàng hơn rồi. Không còn nặng nóng nữa. May. Nhưng mà Nhi cũng không sợ. Tại vì Nhi đã dự trù sẵn cái nón Việt Nam mình rồi. Cái nón này Nhi mua khi mà Nhi đi Hội An ấy. Kheloktong dịch qua tiếng Việt của mình có nghĩa là đồng cực lạc, hay còn gọi là đồng đài hạnh phúc. Đây là một trong những ngôi chùa mà must see, tức là phải đến thăm khi mà tới Ipoh luôn á. Hang động này thì được sử dụng làm nơi thờ cúng từ những năm 1920 cơ, tức là xấp xỉ khoảng 103 năm trước luôn á. Wow, lâu ha. Nền của hang động thì được san bằng và lát đá, còn cái phần mái ở phía trên thì vẫn ở trạng thái tự nhiên. Mình nghĩ đây là một trong những yếu tố mà khiến cho ngôi chùa này nó trở nên ấn tượng á mọi người, bởi vì ở phía trên vẫn còn những cái thạch nhũ nhìn rất là xinh luôn. Ngôi chùa này thì mọi người đến không phải chỉ để cầu nguyện đâu, mà họ còn tới để kiểu nghỉ ngơi nè, rồi thư giãn để chill á mọi người. Với lại Ipoh rất là nóng, cho nên đôi khi mà ban ngày đi tham quan này kia nóng ấy, thì tới ngôi chùa này là phải gọi là đúng đỉnh luôn á. Tại vì ở trong ngôi chùa này là hang động tự nhiên, nên cái không khí ở trong này rất là thoáng, rất là mát.
Nhi có chia sẻ với mọi người á, là đa số người dân ở Ipoh là Chinese Malaysian, tức là người Mã gốc Hoa, cho nên là những cái bức tường ở đấy á, là nó dựa theo những cái truyền thuyết của người Trung Hoa mọi người. Nhi nghĩ đấy không phải là một cái ngôi chùa với nhiều bức tường ấy. Thường khi mà mình tới nhiều chùa khác ấy, thì nó có rất là nhiều tường đúng không? Nhưng mà chùa này á, thì cái số lượng tường ấy nó rất là được tiết chế. Họ không có trưng bày quá là nhiều những cái pho tượng ở trong ngôi chùa, trong hang này. Mọi người nhìn nè, ở đây có một bức tường đúng không? Và ở trong kia cũng vậy, có thêm một bức tường và thêm 3 bức tường ở phía sau nữa. Ở đây có một bức tường nữa này. Đấy, những cái bức tường này á, nó nằm ngay chính diện, nó là một đường thẳng đúng không mọi người? Đây, nhìn nha. Đấy, một đường thẳng rồi đó. Chắc là do cái thời điểm mà Nhi đang đi ngày ở trong tuần cho nên là khá là ít khách du lịch đó. Ngôi chùa này á mọi người, vào năm 1920 á, thì ngôi chùa này được mở ra như là một cái nơi thờ cúng cho người dân địa phương thôi, đơn giản vậy thôi. Nhưng mà vào những năm 1960 á, thì ngôi chùa này là trở nên nổi tiếng hơn, kiểu như nhiều người biết tới ngôi chùa này hơn ấy, cho nên là ngôi chùa này đã trở thành một trong những cái điểm đến mà nhất định phải tới khi mà người ta tới Ipoh. Thật ra thì cái không khí ở trong ngôi chùa này, cái nhịp, nói chung là cái bầu không khí ở trong ngôi chùa này á, nó không giống như những ngôi chùa khác mà mình thường hay lui tới, giống như Nhi thường hay lui tới, rất là khác biệt so với những cái ngôi chùa ở Thái Lan. Mọi người mà có theo dõi kênh YouTube Nhi ở đây và xem những cái video về Thái Lan của Nhi thì Nhi cũng có đi rất là nhiều những cái ngôi chùa Thái Lan rồi, thì Nhi thấy cái không khí trong những cái ngôi chùa Thái Lan ấy và không khí trong những cái ngôi chùa ở Việt Nam của mình á thì khác so với ngôi chùa này. Một phần Nhi nghĩ là do ngôi chùa này được xây dựng ở trong một cái hang động, hang núi đá vôi. Thứ hai nữa là do ngôi chùa này có ít tường ấy, và xung quanh á, là cảnh thiên nhiên rất là xinh, kiểu nó thể hiện đúng cái sự thanh bình, cái sự nhẹ nhàng mà một ngôi chùa nên có, kiểu như vậy á. Bây giờ thì mình sẽ đi vào trong, Nhi sẽ đi thẳng qua bên kia và băng lên cầu thang để xem ở trên kia thì có gì. Ở đây là những cái cây nến hình hoa sen. Mọi người sẽ mua những cái cây nến hình hoa sen này, xong rồi họ ghi tên của họ vào và họ đặt lên đây. Ở đây này, hoặc là ở bên kia cũng có chỗ để cho mình đặt nến nữa. Cái nến đấy gọi là Lotus Candle. Lotus Candle là nến hoa sen. Đây mọi người có thấy cái dòng chữ Lotus Candle 10 ring đã không? Ở đây là cái chỗ để mà bán, thì ở đây mình có thể mua những cái hương này, hoặc là nến hoa sen này, hoặc là đồ ăn cho cá này. Và mình cũng có thể donation, mình cũng có thể quyên góp ở đây luôn. Trên này nó sẽ có hai ngôn ngữ, tiếng Trung và tiếng Anh. Như cũng muốn mua cái Lotus Candle, cái nến hoa sen đấy rồi ghi tên mình rồi bỏ lên trên, nhưng mà chắc là thôi mình cầu nguyện ở trong tâm của mình là được rồi. Như đã cầu nguyện đó mọi người ạ. Nếu như mình ở hiền, mình ở lành thì những cái điều ước của mình sẽ trở thành sự thật. Ok, không nói là lãng mạn nữa. Bây giờ Nhi sẽ tới cái quầy vừa nãy. Sau đó thì Nhi sẽ mua đồ ăn cho cá. Nhi sẽ mua một bịch đồ ăn cho cá thôi, để chút nữa mình có thể cho cá ăn. Đồ ăn cho cá sẽ là 3 ringgit, là tầm cỡ khoảng là 16.000 Việt Nam đồng ấy. Còn nếu như mà mọi người mua nến hoa sen thì là tầm 10 ringgit, quy ra tiền Việt là tầm cỡ khoảng là 52-53.000 á. Đây có một cái lỗ. Excuse me. Yes. I want one fish bag. Yeah. 3 ringgit for one. How many you want? One, just one. Thank you so much. Y cái country của Nhi nó cùng màu với áo của chủ luôn này mọi người. Number 47. Yeah, thank you so much. Mua được rồi. Bây giờ thì Nhi sẽ lên trên. Đấy. Wow. Wow, mọi người nhìn nè. Wow. Cái đá vôi ở trên này rất là xinh luôn á. Làm sao họ có thể tạo ra cái kiểu giống như thế này nhỉ?
Ở trên trần thì vẫn giữ nguyên cái trạng thái địa chất vốn có là núi đá vôi nè. Ánh sáng thì có ánh sáng tự nhiên hắt vào từ cửa đồng, và cùng có cái ánh sáng màu vàng từ đèn điện ở phía dưới chiếu lên luôn, cho nên làm cái không khí cũng như là cái màu sắc ở trong đồng á nó huyền ảo lắm mọi người. Ở đây thì wow, đẹp quá. Ở dưới đấy có cá này mọi người. Ôi, yêu quá. Thế mọi người có biết vì sao ở đây có cái bể nước này không? Là bởi vì nè, mọi người thấy nước vẫn còn đang nhỏ giọt nha. Mọi người di chuyển lên trên đây là bởi vì cái núi đá vôi ấy, ở trên này có một cái lỗ hổng, một cái nứt mà nước ở trên kia nó sẽ rơi xuống, và họ xây dựng cái bể nước ở đây. Như thế nó rất là logic luôn á. Rất là thông minh. Ok, trời ơi, một cái khung cảnh thiên nhiên rất là xúc động. Trời ơi, đẹp quá. Wow, mọi người nhìn nào. Trời hôm nay rất là xanh và trong luôn, không có một gợn mây, có một vài gợn mây nhỏ nhỏ. Thì bởi vì tối ngày hôm qua trời mưa rất là lớn ấy. Nếu như mà bạn là một người rất là thích hưởng thụ cái bầu không khí của thiên nhiên ban tặng, hưởng thụ những cái giống như là cây xanh, núi rừng, hồ nước đồ này kia, và theo nhịp sống chậm ấy, là tiếp người khi mà đi du lịch á thì sẽ dành ra một khoảng thời gian không có bị rush, không có bị vội vàng, không có phải chạy số á, đấy, để mà mình hưởng thụ những cái địa điểm mà nó khá là thanh bình, nó khá là nhẹ nhàng. Thì thôi, Ipo chắc chắn sẽ không làm mọi người thất vọng đâu. Ipo sẽ rất là hợp với cái tiếp người đấy luôn. Như cảm thấy khi mà như tới Ipo để đi du lịch đó, như thấy kiểu cái nhịp sống của mình nó nhẹ nhàng hơn hẳn luôn á. Thật ra ở Kuala Lumpur thì như thấy là cái nhịp sống của nó cũng không có, nó là thủ đô nhưng mà nó không có ồn ào hay là không có tấp nập như là Sài Gòn đâu nha, nó vừa đủ. Nhưng mà Ipo thì nó kiểu thanh bình lắm cơ, rất là thanh bình luôn. Hãy nhìn lại cái cảnh ở trước mắt của Nhi đi, rất là xinh. Nhi định cho mấy con cá trong cái bể nước để ăn, nhưng mà nhân viên chủ đã đi vào và chủ chỉ vào cái bảng thông báo, và cái bảng thông báo đấy nói là không được cho cá ăn ở đấy. Trời ơi, Nhi ham quay phim ấy, Nhi kiểu ham nhìn cảnh nó này kia, xong nó không đọc bảng thông báo. Thì cái bảng thông báo nó cũng nhỏ ấy. Cái cầu thang ở đây khá là trơn nha, rất là trơn luôn á, đi sợ té ghê luôn á. Nón đẹp không mọi người? Nón xinh không? Nón như mua ở Hội An ấy, hình như khóa rất là nhiều lần rồi thì phải. Rồi cái không khí thì nó lại kiểu rất là thanh bình, rất là nhẹ nhàng, lại còn ít du khách nữa chứ, rất là ít người ở đây. Chắc là ngày hôm nay như đi vào ngày thứ 3 cho nên ít người đấy. Nói chung là một cái, nói chung là như rất là thích. Bên này có hoa giấy, bên này hoa giấy không? Nhưng mà hình như nó hơi bị phai rồi. Bên kia có một cái hang nhỏ này. Khi mà Nhi đi ở đấy ấy, có cảm giác giống như mình đang đi chơi ở Đà Lạt ấy. Ở Việt Nam của mình á, thì Nhi thường hay thích đi Đà Lạt. Thứ nhất là bởi vì cái thời tiết của nó xuân hạ thu đông có trong một ngày, mà thời tiết của Đà Lạt thì rất là đẹp rồi đúng không? Đấy, và thứ hai nữa là do Đà Lạt có rất nhiều cảnh đẹp và cảnh thiên nhiên của nó rất là xinh luôn. Có Hồ Tuyền Lâm nè, có đâu nữa? Có mấy cái dốc Nhà Bò, dốc Nhà Bò. Dốc tên là gì bò nhỉ? Dốc Nhà Bò, đúng rồi đó má. Cảnh lại đẹp nữa. Còn mấy quán cà phê mà kiểu rừng rầm núi đồi rồi đó, rồi đồi chè, vườn hoa, thảm hoa này kia, nói chung là rất là xinh. Ui, xinh lắm luôn á. Khi mà Nhi tới đấy á thì nhớ lại cái cảm giác như ở sorry. It's okay. It's okay. Thank you. Họ đang quay phim mọi người ạ, mà Nhi vừa đi vừa nói rất là chậm rãi luôn. Mà họ rất là dễ thương nha. Họ bảo là it's okay. Mọi người nhìn cảnh nè. Đấy, mọi người hãy nhìn cảnh đi. Wow, đẹp quá đi. Mặt trời ở trên cái đỉnh núi. Nóng quá.
Mới ra mặt trời một chút xíu thôi là thấy nóng rồi đó. Đấy, cái mang theo cái nón ở Việt Nam của mình đó phải nói là một sự thông minh, rất thông minh. Vừa che nắng này, vừa che mưa, vừa quạt trong lúc nóng nữa. Mọi người thấy ở bên kia này. Đây, bên kia có cho thuê xe đạp. Cái xe đạp rất là mang tính biểu tượng luôn, màu đỏ với màu vàng. Không có một chiếc nào là khác chiếc nào. Xe đạp này kiếm nha, có cái ghế ở đằng sau dễ thương lắm. Nhưng mà thôi, bởi vì Nhi quay cho nên là Nhi không thể Nhi không thể đi xe đạp được. Chứ ví dụ mà Nhi không quay rồi Nhi đã chơi cái xe đạp nữa đó. Đấy, cái chiếc xe mọi người thấy những cái băng ở đấy không? Đấy là những cái chiếc xe giống như là đạp vịt ở Việt Nam của mình ấy. Thì mình sẽ thuê chiếc xe đấy. Xong rồi mình đạp vòng quanh cái hồ nước này. Nhưng mà Nhi thấy cái hồ nước này thì nó cũng nhỏ ấy. Nó xinh nhưng mà nó nhỏ. Cái cây mà có treo những cái sợi giấy này là biểu tượng cho sự may mắn hơn. Những dải vải đỏ trên cây cổ thụ thường sẽ tượng trưng cho sự may mắn hay là thịnh vượng đó. Thông thường thì mỗi dải vải sẽ có một điều ước hoặc là một lời cầu nguyện được viết bằng mực đen. Nhưng mà nếu như không có cái lời cầu nguyện này thì cũng ok, nó vẫn tượng trưng cho sự may mắn và thịnh vượng. Sau đó thì chủ nhân của dải vải đỏ họ mới tới cây, xong rồi họ đeo lên ở trên cây với cái mong muốn và cái hy vọng của mình đó. Nhưng mà Nhi hơi sợ nha, Nhi không hiểu nữa, nhưng mà cái cảm giác của Nhi á là khi mà đứng dưới những cái cây mà có treo một cái gì đấy, ví dụ như những cái giấy hoặc là vải màu trắng, màu đen, màu vàng, màu tím, màu đỏ, màu gì nó cũng có một cái biểu tượng của nó hết, đúng không mọi người? Dải vải màu trắng thì tượng trưng cho sự kết thúc nè. Nhưng mà mọi người cũng đừng nghĩ nhiều quá. Ví dụ như mọi người đi rừng á, mà thấy mấy cái dải vải á, thì nó chỉ đơn giản là người đi rừng họ đánh dấu cái đường đi thôi à. Ở đây này mọi người, mấy cô chú hình như là đi theo đoàn ấy, mấy cô chú bỏ chạy ra, xong rồi mấy cô chú đi ở trên cái hàm đá đấy. Mọi người có thấy một cái bảng mà ghi là đi chân trần không? Chắc là sẽ theo kiểu massage và có vẻ nhìn khá là đau ấy. Tại vì vừa nãy mấy chú ngồi ở đâu kia, mấy chú thả dài ra để đi chân ở trên đấy, thì kiểu mấy chú bảo là rất là painful, rất là đau. Chút nữa thì Nhi và mọi người sẽ thử. Không, Nhi thử chứ, Nhi thử, mọi người chỉ có nghe được cái tiếng rên rỉ hoặc là nghe cái tiếng than của Nhi thôi, nếu như mà nó đau thật nha. Có mùi thơm nha. Hoa này là hoa gì á mọi người? Hoa này là hoa gì á mọi người comment ở phía dưới để Nhi biết hoa này là hoa gì với. Thì bây giờ mình sẽ đi cho cá ăn. Ui dạ. Ở bên kia có gia đình của một bạn nhỏ đang cho cá ăn kìa, Nhi cũng sẽ tới cho cá ăn ở đấy. Ở đây có những cái bức tường nè. Những con cá kia mọi người thấy không? Những con cá màu đỏ nữa. Ui, những con cá rất là bự luôn á, nó rất là bự luôn. Ok, bây giờ gia đình của bạn nhỏ đấy đi ra rồi, cho nên Nhi sẽ là người thay thế vị trí của gia đình bạn nhỏ đấy thì ngồi cho cá ăn. Chứ nếu như mà Nhi đứng ở bên kia xong Nhi cho cá ăn á, thì những con cá là phải bơi từ đây qua bên kia, đúng không mọi người? Ui mọi người có thấy không mọi người? Mọi người có thấy cái mặt đang nhô lên không? Con rùa và một đống cá ở đây. Mọi người thấy con rùa không? Ui, đâu rồi? Wow. Nhi không biết là mọi người có thấy rõ không, nhưng mà những con cá ở đấy rất là bự đấy mọi người ạ. Cực kỳ bự luôn, nó rất bự luôn á. Có những cái con thì cái size của nó là bình. Đấy, mọi người thấy không? Mọi người thấy con cá màu đen này không? Ây da. Nó cực kỳ bự luôn á. Ui da, ok. Cái mãi nhàm nhỉ. Cái dốc này rất là nguy hiểm nha. Để Nhi quay cho mọi người thấy cái dốc này. Đây là cái đường đi. Cái dốc nó sẽ nằm như thế này. Đấy, và nó rất là nguy hiểm luôn. Khi mọi người cho cá ăn á, thì mọi người sẽ ngồi xuống như thế này. Đấy, sao họ không xây dựng hoặc đầu tư một cái ghế hoặc là một cái chỗ để mà bước xuống mà cho cá ăn vậy ta? Thì như vậy nó sẽ an toàn hơn mà, đúng không? Nó rất là an toàn luôn. Còn như vậy, còn hiện tại Nhi đang ngồi như thế này nè mọi người. Đấy, và nó đây, đó, Nhi đang ngồi ở bên cái rìa. Và cái dốc đi xuống của nó cũng
cũng không phải là quá là thoái thoải đâu mọi người ạ. Và nó cũng không phải là thấp đâu, cái dốc của nó cũng cao lắm luôn á. Hình như mấy con cá hàng nghe được giọng nói của Nhi á mọi người ạ. Và hàng biết là có người sẽ cho nó ăn ấy, cho nên là nó đứng đợi. Thì Nhi nghĩ là mấy con cá này nó cũng thông minh đấy, con rùa này nó cũng thông minh đấy. Đây là một vài hạt cá. Ủa ra ăn dữ chưa? Đây nè, đó. Một, hai, ba. Ủa? Hình như Nhi vứt lộn qua bên kia rồi mọi người ạ. Rồi tóc bệt lại rồi, chứng tỏ là Nhi nọng lại rồi và mồ hôi lại ra tiếp rồi. Rồi bây giờ mình sẽ qua lại cái con đường vừa nãy. Hình như là mấy cô chú đã đi qua cái địa điểm khác rồi đấy. Cho nên là Nhi sẽ đi qua lại cái thảm đá vừa nãy để thử xem cái thảm đá đấy có đau như lời đồn. Bây giờ Nhi sẽ thả cái của Nhi ra. Rồi xong là bước lên thôi. Ui vãi. Ủa đau thật nha mọi người ơi. Đau thật nha mọi người ơi. Ủa đau thật nha. Ủa sao vậy? Đau thật nha. Ok, Nhi sẽ xem thử cái đá này. Nhi sẽ phải ok, Nhi sẽ ngồi xuống Nhi xem cái đá này là cái gì mà vì sao nó lại đau. Ý là họ sắp xếp những cái đá này như thế nào. Nhi nghĩ đây. Ui, Nhi biết rồi. Bởi vì á, những cái cục đá này á, họ bỏ lên rất là nông, họ không có đục sâu vào xuống dưới. Cho nên là cái độ dốc của những cái viên đá này rất là bự. Ý là nó bị kiểu ơi hơi đau nha mọi người ơi. Đau nhá. Ui đau nhá. Ui. Rồi Nhi thề là Nhi không nói lạo và Nhi cũng không rên lạo mọi người ạ. Nó đau thật mọi người ạ. Hàng gì vừa nãy mấy chú bảo là nó đau. Đây mọi người nhìn nè, mọi người nhìn cái thảm đá của họ này, rất là mọi người nhìn cái thảm đá này, họ bỏ đá rất là dày đặc luôn. Và cái phần nhô lên của đá rất là bự. Đau. Ok, quyết định rồi. Bây giờ thì Nhi sẽ dẫn cả nhà mình đi ăn trưa trước. Ăn trưa ở một cái nhà hàng Nhi khá là kỳ vọng. Bởi vì đấy là nhà hàng bán những cái đồ ăn địa Trung Hải, nhưng mà cái hương vị của nó rất là độc đáo và rất là đặc biệt. Bởi vì cái gia vị và một vài cái phong cách chế biến ấy nó sẽ được thêm thắt bởi những cái đồ địa phương. Nhớ bấm đăng ký kênh để đón xem video tiếp theo khám phá những món ăn trong nhà hàng độc đáo này nhé. Nếu như mọi người chưa xem video lạc vào Harry Potter thế giới phù thủy ở Ipoh thì nhớ bấm vào video này để tiếp tục đi chơi cùng Nhi nha. Bye bye.